Chào bạn, có hai khán giả có ý mình nói về hai vấn đề. Nhìn trên bề mặt, có lẽ các bạn sẽ thấy hai vấn đề này không có liên quan. Nhưng đối với mình, hai vấn đề này đều có thể được giải thích trong một hiện tượng của văn hóa Trung Hoa. Đó là văn hóa khoa cử. Vấn đề thứ nhất là liệu rằng phương Đông rất khó hiện đại hóa. Đầu tiên, mình không thấy văn hóa phương Đông có đặc biệt ngăn cản cuộc hiện đại hóa. Nếu bạn có coi video hồi trước của mình thì chắc đã biết rằng cuộc hiện đại hóa là bằng với cuộc tận dụng pháp luật thế tục để chuyển đổi quan hệ truyền thống thành quan hệ giao dịch. Có thể nói rằng tất cả văn hóa truyền thống, không hẳn là phương Đông hay phương Tây, đều sẽ phản đối cuộc chuyển đổi như vậy. Tại vì họ sẽ thấy cuộc chuyển đổi như vậy là có xung đột với giá trị đạo đức. Ví dụ trong hiện đại, quan hệ hôn nhân trên bản chất là một quan hệ giao dịch, hai vợ chồng giao dịch độc quyền sử dụng cơ quan sinh dục của đối phương. Tất nhiên không phải là mỗi người đều sẽ tuân theo quan hệ giao dịch này một cách nghiêm túc. Nhưng sự giải thích quan hệ hôn nhân như vậy chắc chắn sẽ khiến tất cả văn hóa truyền thống phản đối, vì đó sẽ mất đi tính thiêng liêng của quan hệ hôn nhân. Văn hóa phương Đông, nói cụ thể là Nho giáo, tất nhiên cũng sẽ phản đối cuộc hiện đại hóa. Nhưng so sánh với văn hóa truyền thống khác, ví dụ Kitô giáo và Hồi giáo, mình thấy Nho giáo là dễ hơn tiếp nhận cuộc hiện đại hóa. Tại vì bản thân Nho giáo có tính thực dụng rất nhiều, không những mình vai trò của thần linh, cho nên có thể dễ hơn tiếp nhận pháp luật thế tục. Ví dụ những người theo Kitô giáo hay Hồi giáo có rất nhiều tranh cãi với vấn đề của LGBT, tại vì thần linh của họ không thích điều đó. Nhưng đối với Nho giáo đó là một vấn đề không quan trọng, không phản đối cũng không ủng hộ. Cho nên chúng ta có thể nhìn thấy Đài Loan, Hàn Quốc và Nhật Bản đều có thể hiện đại hóa rất nhanh. Ngày xưa người ta bảo là Nho giáo có giúp ích cuộc hiện đại hóa, nhưng mà bây giờ người ta nhìn thấy Trung Quốc có nhiều vấn đề, cũng sẽ nói rằng Nho giáo ngăn cản cuộc hiện đại hóa. Nhưng mà thật ra đó là vấn đề của Trung Quốc, không phải là vấn đề của Nho giáo. Thế vấn đề của Trung Quốc là gì? Theo mình là văn hóa khoa cử, và đó có thể giải đáp cho một vấn đề mà được nêu ra bởi một khán giả khác. Đó là Trung Quốc có giáo dục công dân như Việt Nam không? Trung Quốc có một môn khoa trong cấp 3 có tên là hệ tư tưởng và chính trị. Trong sách giáo khoa của nó có một số nội dung là giống với môn giáo dục công dân của Việt Nam, tức là giải thích chế độ chính trị của nhà nước. Nhưng mà bài thi của nó là hoàn toàn khác biệt với Việt Nam, đó là huấn luyện học sinh giải nhớ chính sách và tư tưởng chỉ đạo của nhà nước, không phải là vì hiểu rõ pháp luật. Ví dụ nó sẽ hỏi Tập Cận Bình nhấn mạnh rằng cần khuyến khích tinh thần lao động trong học sinh, giáo dục và hướng dẫn học sinh tôn trọng lao động, xin kết hợp tài liệu và áp dụng nguyên lý về quan hệ biện chứng giữa vật chất và ý thức, phân tích nguyên nhân của hiệu quả đáng kể trong giáo dục lao động của trường học. Mình sẽ đăng bài thi của nó trên bài đăng hội viên, các bạn có thể tự đi làm thử. Theo mình, bài thi như vậy là giống với bài thi khoa cử của ngày xưa, và mình sẽ nói sâu về điều đó trong nội dung tiếp theo. Thưa quý vị, vào thế kỷ 6, nhà tuổi đầu tiên chấp hành chế độ khoa cử và hình thức khoa cử trải qua mấy lần thay đổi trong các triều đại, và tiêu chuẩn chấm điểm cũng có thay đổi nhiều lần. Khi bắt đầu trong nhà Tần, tiêu chuẩn chấm điểm của khoa cử là biết làm thơ, sau đó trong nhà Tống có quy chuẩn kỹ năng phân tích thời sự, cuối cùng từ nhà Minh là quy chuẩn kỹ năng giải nhà câu văn của Tứ Thơ và Ngũ Kinh, đó được gọi là Bát Cổ Văn. Sau đó từ cố định hóa đến khi chế độ khoa cử bị loại trừ trong nhà Thanh vào năm 1905. Sự quy chuẩn kỹ năng giải nhà câu văn, tức là Bát Cổ Văn, đó chính là ảnh hưởng tiêu cực của văn hóa khoa cử mà mình muốn nêu ra. Đối với Việt Nam, tiêu chuẩn chấm điểm này là phải đến nhà Nguyễn mới chấp hành, cùng Triều Tiên hay Hàn Quốc là luôn luôn quy chuẩn kỹ năng làm thơ. Cho nên khi mình nói về ảnh hưởng tiêu cực của văn hóa khoa cử, mình là chuyên môn nói về tình huống của Trung Quốc, đôi khi bao gồm xã hội ngày khoa, không nhất định bao gồm toàn khu vực Đông Á. Hình thức của Bát Cổ Văn là như vậy. Bài thi sẽ trích dẫn một câu văn từ Tứ Thơ hay Ngũ Kinh, ví dụ trích dẫn một câu văn từ Luận Ngữ. Nếu nhân dân sử dụng đủ, sao nhà vua lại sử dụng không đủ? Nếu nhân dân sử dụng không đủ, sao nhà vua lại sử dụng đủ? Mỗi người đều biết câu văn này là khuyên nhủ người thống trị đừng trích xuất tài nguyên từ dân gian quá nhiều, phải để người dân có tài phú đầy đủ. Nhưng mà người đi thi không thể giải đáp một cách đơn giản như vậy, có quy định phải viết ra 8 toàn văn để giải nhá, và mỗi toàn văn đều phải viết theo một tình trạng nào đó. Toàn thứ nhất và thứ hai
chỉ là giải thích ý nghĩa của câu văn thôi. Đoạn thứ 3 đến thứ 6 là đưa ra ý tưởng sâu xa hơn. Ví dụ có thể nói rằng nếu nhà vua biết tiết kiệm có thể mang lại lợi ích cho quốc gia. Đoạn thứ 7 đến thứ 8 là tóm lại kết luận. Chúng ta có thể nhìn thấy câu văn trên bài thi đó vốn chỉ là một châm ngôn đơn giản thôi. Nhưng mà ngày đi thi phải viết ra bài văn giải để giải nghĩa. Cho nên cho dù không có gì đáng kể nhưng vẫn phải nỗ lực tìm ra một cái gì nào đó để kể. Không chỉ là vậy, cũng có khả năng là thật ra có nhiều thứ đáng kể nhưng ngày đi thi chỉ có thể viết ra 8 đoạn văn để kể. Hơn nữa, nhà mình có quy định ngày đi thi chỉ có thể giải nghĩa theo chú thích của chú Hy. Chú thích của chú Hy với tớ thơ giống như tác âm tiêu chuẩn của sách giáo khoa vào khi đó. Nói chung, hình thức bắt của văn rất là máy móc, chỉ có thể viết ra 8 đoạn văn. Mỗi đoạn văn đều có quy định định dạng và có hạn chế số chữ. Và bài thi chỉ có thể trích dẫn từ tớ thơ hay ngũ kinh, cho nên trên thực tế nó không phải xem xét trình độ của sự lý giải kinh điển của ngày đi thi mà là kỹ năng viết bài, có thể viết bài theo định dạng. Có lẽ bạn sẽ hỏi rằng hình thức là máy móc như thế có ý nghĩa gì? Có ý nghĩa tại vì có quy định định dạng, cho nên ngày giám khảo có tiêu chuẩn chấm điểm. Ngày đi thi dễ hơn chuẩn bị, đó là một kết quả mà mỗi ngày đều không thể không tiết nghiệm vào cuối cùng, không phải là tự kế hoạch vào khi bắt đầu. Yêu cầu người ta phải hiểu biết đạo lý trong tớ thơ và ngũ kinh, nhưng kết quả là xem xét kỹ năng viết bài của người ta. Cho nên đó tạo nên một ảnh hưởng tiêu cực là người ta có tâm tác với đạo lý của kinh điển hay không, đó là không quan trọng. Có phản biện hay không, đó cũng không quan trọng. Có muốn phát triển lý thuyết hay không, đó cũng là không quan trọng. Điều quan trọng là có thể giải nghĩa theo định dạng hay không, đó cũng là tâm trạng của những học sinh Trung Quốc học môn hệ tư tưởng và chính trị vào bây giờ. Giống như Việt Nam ở Trung Quốc, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia của Trung Quốc cũng có phân loại là khoa học tự nhiên và khoa học xã hội. Môn hệ tư tưởng và chính trị là thuộc về khoa học xã hội, tương tự với môn giáo dục công dân của Việt Nam. Mình có so sánh bài thi Trung Quốc và bài thi Việt Nam. Việt Nam chỉ có câu hỏi lựa chọn thôi, còn Trung Quốc cũng có câu hỏi viết bài, có xem xét kỹ năng giải nghĩa của học sinh. Nhưng mà mình không chắc mục đích nguyên bản của nó là yêu cầu học sinh am hiểu triết học Mác Lênin hay không. Mình chỉ có thể khẳng định rằng nó đã biến thành một hình thức khác là xem xét kỹ năng giải nghĩa theo định dạng, giống như bắt cổ văn của ngày xưa. Ví dụ trong bài thi năm 2022 có một câu hỏi là Tập Cận Bình nhấn mạnh rằng cần khuyến khích tinh thần lao động trong học sinh, giáo dục và hướng dẫn học sinh tôn trọng lao động, xin kết hợp tài liệu và áp dụng nguyên lý về quan hệ biện chứng giữa vật chất và ý thức, phân tích nguyên nhân của hiệu quả đáng kể trong giáo dục lao động của trường tiểu học. Các bạn có biết nên giải đáp như thế nào không? Theo tác âm tham khảo của Trung tâm giải thêm của Trung Quốc, cũng là theo phiên dịch của ChatGPT. 1. Vật chất quy định ý thức, vật chất có ưu tiên hàng đầu, ý thức có ưu tiên hàng hai. Trường học cần dựa trên đặc điểm phát triển về thể chất và tâm lý của học sinh trường học, nuôi dưỡng thói quen lao động, khả năng lao động và nhận thức về lao động. Tất cả điều này phản ánh tư tưởng duy vật mà trường học tôn trọng. 2. Ý thức phản ánh và tác động lại vật chất. Ý thức đúng đắn có thể thúc đẩy sự phát triển của hiện thực khách quan. Trường học thiết lập chương trình giáo dục lao động để hình thành ý thức đúng đắn cho học sinh. 3. Đối với việc suy nghĩ và làm việc phải tôn trọng quy luật khách quan, lấy thực tế làm căn cứ, tuân thủ sự thật. Trường học cần khởi điểm từ thực tế. Các bạn nghĩ sao? Mình thấy đó chỉ là một kỹ năng giải nghĩa theo định dạng thôi. Vật chất quyết định ý thức hay là ý thức quyết định vật chất? Đó là một vấn đề làm khó nhiều nhà triết học trong mấy nghìn năm qua. Mình không tin đối với một học sinh cấp 3 có thể biện chứng vấn đề này một cách rõ ràng và thâm sâu. Nhưng điều đó không quan trọng. Quan trọng là theo sách giáo khoa, vật chất quyết định ý thức. Học sinh chỉ cần phải áp dụng nguyên tắc này để giải nghĩa thôi. Bản thân học sinh có niềm tin như thế nào, hay có nhận thức như thế nào, đó là hoàn toàn không liên quan đến học sinh sẽ giải đáp như thế nào. Giống như ngày xưa, những sĩ phu Trung Quốc đi thi khoa cử, họ có niềm tin vào luân lý nho giáo hay không, họ có nhận thức như thế nào, đó cũng là không liên quan đến họ sẽ giải nghĩa câu văn của tớ thơ như thế nào. Quan trọng là họ có thể viết ra bài văn theo định dạng. Cho nên đó có tạo nên một vấn đề là khi bắt đầu người dân thấy những sĩ phu có uy tín là vì những sĩ phu có độ khoa cử. Người dân tin rằng những sĩ phu thực sự am hiểu luân lý của nho giáo, có biết đạo lý làm người. Nhưng mà sau đó họ sẽ dần dần phát hiện rằng thật ra những sĩ phu chỉ là rồi viết bài thôi. Trên mặt làm người họ không nhất định là tốt hơn người bình thường. Cái mà những sĩ phu làm là có thể hoàn toàn không liên quan đến cái mà những sĩ phu học tập và viết ra. Đối với những sĩ phu, nho giáo chỉ là một phương tiện
để làm quan thôi. Vấn đề như vậy, nếu nhẹ nhàng hơn thì chỉ tạo nên một xã hội đạo đức giả, nếu nghiêm trọng hơn thì sẽ tạo nên một xã hội không có niềm tin. Các bạn có biết tiểu thuyết Kinh Bình Mai không? Cũng bao gồm Tây Du Ký. Chúng đều là được viết ra trong nhà Minh là nỗi mỉa mai về xã hội, miêu tả một xã hội mà không có niềm tin. Những người thống trị luôn luôn yêu cầu người dân phải tuân theo lễ phép, nhưng bản thân họ thì không tuân theo. Người dân cũng không có niềm tin vào họ. Mỗi ngày chỉ quan tâm có thể sống sót hay không, có thể vui chơi hay không. Thế những sĩ phu có am hiểu nho giáo hay không? Tất nhiên là có, họ đã học thuộc lòng Toàn Tớ Thơ và Ngũ Kim rồi. Nhưng mà họ có làm theo luân lý nho giáo hay không? Không nhất định. Cho nên đó không phải là bản thân nho giáo có vấn đề. Nho giáo chỉ là một hệ tơ tầng. Tơ tầng sẽ không phạm sai lầm. Chỉ có con người có thể phạm sai lầm. Thế những người thực sự làm theo nho giáo nên làm như thế nào? Theo mình, họ nên làm như nho sĩ trong nhà Hán. Nếu bạn từng có coi video hồi trước của mình thì chắc đã biết rằng mình từng có giải thích rằng khi bắt đầu nho giáo là ủng hộ chế độ phong kiến của nhà Chu, đến nhà Hán vì tình hình xã hội có thay đổi, cho nên nho giáo mới chuyển sang kết hợp với chế độ quận huyện. Có lẽ các bạn không biết một điều là vào thế kỷ 1 có một sĩ phu nhà Hán có tên là Vương Mãn. Khi đó có nhiều sĩ phu yêu cầu hoàng đế nhà Hán dựng vi cho Vương Mãn xây dựng một triều đại gọi là nhà Tân. Sau đó Vương Mãn chấp hành nhiều chính sách là hồi phục chế độ của nhà Chu, tức là hồi phục chế độ phong kiến, vì không phù hợp với thực tế, tạo nên nhiều vấn đề, cho nên làm người dân khởi nghĩa. Cuối cùng con cháu của hoàng gia nhà Hán thống nhất lại Trung Quốc, tiếp tục chính thống của nhà Hán. Trước khi Vương Mãn lên ngôi là nhà Tây Hán, sau đó là nhà Đông Hán. Theo thủ ngữ hiện đại, Vương Mãn là một người quần tinh tôn giáo, ông ấy thực sự có niềm tin vào những thứ trong kinh điển nho giáo, cho nên không ngại hiện thực mà cứ chấp hành và hồi phục. Chúng ta có thể nói ông ấy là một người thiếu suy nghĩ không? Có thể. Ông ấy thực sự thiếu suy nghĩ. Chúng ta có thể nói ông ấy là một người hù lỗ không? Có thể. Ông ấy thực sự hù lỗ. Nhưng chúng ta không thể nói ông ấy là một người thiếu niềm tin. Khi quân khởi nghĩa đột phá kinh thành, Vương Mãn vẫn nói rằng ông trời trao sứ mệnh cho tôi, những quân khởi nghĩa có thể làm gì cho tôi? Cuối cùng, ông ấy hy sinh cuộc sống của mình để đền đáp cho lý tưởng nho giáo của ông ấy. Thật ra hoàng đế khai quốc của nhà Đông Hán, tức là Lưu Tú, ông ấy cũng là một người rất có niềm tin vào nho giáo của khi đó. Có thể nói rằng suốt thời nhà Hán, tầng lớp thống trị của họ là thực sự có tuân theo nho giáo. Đến thế kỷ 2, hoàng đế nhà Hán trọng dụng thái giám, có nhiều sĩ phu không sợ bị hình phạt, liên hợp yêu cầu hoàng đế sa thải thái giám. Kết quả là có nhiều người bị sát hại, nhưng họ vẫn cứ đấu tranh, tại vì họ là hành động theo niềm tin của mình. Nhưng mà sau khi trải qua nhiều cuộc tàn áp chính trị, lòng nhiệt tình và niềm tin vào nho giáo như vậy sẽ dần dần bị suy thoái. Đến thế kỷ 3 sau nhà Tấn, người trí thức của Trung Quốc đã không có niềm tin vào nho giáo rồi. Họ chuyển sang đi nghiên cứu Đạo gia và Phật giáo, không muốn quan tâm chính trị nữa. Họ có đọc kinh điển nho giáo là vì muốn học chữ Hán thôi, không phải là vì muốn phát huy tinh thần nho giáo trong hiện thực. Đến nhà Minh, người trí thức Trung Quốc học thuộc lòng kinh điển nho giáo cũng chỉ là vì muốn làm quan thôi. Chỉ có một số người rất thiểu số muốn phát huy tinh thần nho giáo trong hiện thực. Họ xây dựng thư viện ở địa phương, hy vọng có thể truyền đạt ý tưởng nho giáo mà khác biệt với tình trạng của khoa cử. Nhưng mà đôi khi hoàng đế sẽ hạ lệnh phá hoại thư viện của họ, nói họ truyền bá tư tưởng极đoan. Vì vậy cũng có xảy ra nhiều tàn áp chính trị. Đến nhà Thanh, sự kiểm soát lấy nói là nghiêm túc hơn nhà Minh. Nhà Minh chỉ là phá hoại thư viện thôi. Nhà Thanh sẽ tử hình toàn gia tộc. Cho nên người Trung Quốc bây giờ đã có phát triển ra một kỹ năng sống sót độc đáo rồi. Tức là thế giới tinh thần của họ có thể hoàn toàn phân chia với hành động của họ. Mình tin rằng các bạn đều có nghe thấy tại cách mạng văn hóa của Trung Quốc, đó là một vận động mà Mao Zedong muốn tái giáo dục nhiều người. Mấy bạn chú ý, Mao Zedong không giống với Stalin. Đối với những người bị nghi ngờ là không trung thành, ông Mao không phải là trực tiếp tử hình họ, mà là tái giáo dục họ. Biện pháp là phát động quần chúng phê bình với nhau, tìm ra kẻ thù trong nội bộ nhân dân, sau đó yêu cầu kẻ thù tự phê bình và tiếp nhận phê bình của quần chúng để cải tạo tư tưởng mình. Cuối cùng lại được kết nạp vào quần chúng, trở thành nhân dân. Có lẽ sẽ có người hỏi rằng, tại sao sau khi tìm ra kẻ thù trong nội bộ nhân dân rồi thì không trực tiếp tử hình kẻ thù, mà là phải lãng phí thời gian cải tạo tư tưởng của kẻ thù? Đúng rồi đó, đó là một chuyện mà Liên Xô sẽ không làm. Ông Mao Zedong thực sự am hiểu tính tình của người Trung Quốc.
Ông ấy biết rằng người Trung Quốc thật ra không có niềm tin trong nội bộ người dân, không phải là có một nhóm người trung thành với Đảng, có một nhóm người khác không trung thành với Đảng, cho nên phải tiêu diệt những người không trung thành với Đảng. Không phải là như vậy. Tình hình thực tế là không có ai trung thành, cũng không có ai không trung thành. Đa số người chỉ là muốn sống sót thôi. Ý thức hệ của Đảng là như thế nào là một vấn đề không quan trọng. Quan trọng là Đảng có đưa ra một định rằng, một答案tiêu chuẩn cho họ không. Có答案tiêu chuẩn rồi thì họ có thể làm theo để hành động, để phát biểu ý kiến. Cho nên Mao Zedong là tận dụng tại cách mạng văn hóa để đưa ra một答案tiêu chuẩn. Đó là miễn là làm theo chỉ thị của Chủ tịch Mao Zedong thì được rồi. Ngày xưa, Đảng Cộng sản Trung Quốc là có quan hệ rất gần gũi với Liên Xô. Nhưng sau đó, Chủ tịch Mao nói Liên Xô là đi theo chủ nghĩa xét lại. Thế Liên Xô có thực sự đi theo chủ nghĩa xét lại hay không? Đó là một vấn đề không cần biện chứng. Chủ tịch Mao đã nói rồi, đó là答案tiêu chuẩn. Sau đó, Chủ tịch Mao nói nước Mỹ là bạn bè, nhưng mà nước Mỹ là đi theo chủ nghĩa tư bản. Tại sao có thể làm bạn với họ? Chủ tịch Mao đã nói rằng chúng ta phải có tầm nhìn lớn hơn, đừng bị hạn chế bởi ý thức hệ. Đó là答案tiêu chuẩn. Trong thế giới tinh thần của người Trung Quốc, thật ra không có một tư tưởng nhất quán. Tổ óc của họ là luôn luôn sẵn sàng tiếp nhận một答案tiêu chuẩn. Họ có thể tận dụng trò chơi tưởng để lại chứng minh tư tưởng của họ là luôn luôn nhất quán và liên tiếp. Cho nên họ không cần lo lắng cái mà họ tin vào trong tổ óc sẽ có xung đột với cái mà họ đang làm. Tại vì trong tổ óc của họ thật ra không có tinh thần gì. Đó không phải là một kết luận mà mình đưa ra. Đó là kết luận của bản thân người Trung Quốc. Có hai người trí thức rất nổi tiếng của Trung Quốc có tên là Trần Đan Thanh và Tân Huy. Có một lần họ có đối thoại về tái cách mạng văn hóa. Họ đều từng có chịu khổ trong vận động này. Tân Huy nói rằng tính thích ứng của tinh thần người Trung Quốc đã đến một mức là đối với bất cứ sự thay đổi nhanh lẹ, họ đều có thể thích ứng, không có sự sụp đổ niềm tin, không có sự sụp đổ tinh thần. Sau đó Trần Đan Thanh trả lời rằng sau khi nước được thống nhất có hơn 3.000 người ở Đông Đức tự sát, chủ yếu là người trí thức. Họ suốt đời có niềm tin vào chủ nghĩa cộng sản, cho nên không muốn sinh sống trong một nước Đức là không theo chủ nghĩa cộng sản. Người Trung Quốc sẽ không làm vậy. Những người tự sát giống như Vương Mãn của nhà Hán hy sinh cuộc sống của mình để đền đáp cho lý tưởng chủ nghĩa cộng sản của họ. Câu này là mình nói, không phải là Trần Đan Thanh nói. Sau đó Tân Huy nói tiếp rằng tinh thần của người Trung Quốc sẽ không sụp đổ tại vì vốn là không có tinh thần. Đối với mình, đặc trưng của người Trung Quốc này là kết quả tiêu cực của văn hóa khoa học, đặc biệt là Bắc Cổ văn. Bây giờ họ đi thi môn chính trị và tư tưởng cũng là chỉ cần viết theo định dạng trong sách giáo khoa thôi. Mình thực sự có một chút đồng tính với học sinh Trung Quốc. Mình thấy chính phủ Trung Quốc nên học theo Việt Nam. Chỉ đưa ra câu hỏi lựa chọn thì được rồi. Không cần yêu cầu học sinh kết hợp nguyên tắc và tài liệu để giải nhớ. Nếu để mình làm thì mình thực sự cảm thấy rất mệt mỏi. Không chỉ là phải học thuộc lòng câu giải thích tiêu chuẩn trong sách giáo khoa, cũng phải suy nghĩ làm thế nào để áp dụng câu giải thích tiêu chuẩn để viết bài. Tại sao phải khổ thế, phiền phức quá. Quay trở về vấn đề đầu tiên, liệu rằng văn hóa phương Đông rất khó hiện đại hóa. Mình thấy là không. Nhật Bản và Hàn Quốc đều hiện đại hóa một cái rất thành công. Nhưng văn hóa khoa học thì thực sự ngăn cản cuộc hiện đại hóa. Vào ngày xưa, văn hóa khoa học chỉ có khiến những sĩ phu có đạo đức giả, cái mà họ đang làm có thể không giống với cái mà họ có học tập và nói. Sau trải qua mấy trăm năm, người Trung Quốc đã rất khéo léo làm một điều là suy nghĩ theo答案tiêu chuẩn mà chính phủ đưa ra. Có lẽ chính phủ Trung Quốc rất coi trọng kỹ năng này, cho nên vẫn yêu cầu học sinh Trung Quốc phải biết giải nhớ bài văn theo câu giải thích tiêu chuẩn trong sách giáo khoa. Có lẽ đối với các bạn sẽ thắc mắc rằng kỹ năng này có giúp ích gì? Có giúp ích. Đó sẽ giảm bớt chi phí hành chính. Theo cách làm của cuộc hiện đại hóa, chính phủ phải đưa ra quy định rõ ràng và làm theo quy định mà mình đưa ra. Còn Trung Quốc thì không cần đưa ra quy định rõ ràng. Cho dù có quy định rõ ràng rồi, cũng có thể không hoàn toàn chấp hành. Tại vì Trung ương sẽ luôn luôn đưa ra tư tưởng chỉ đạo mới, yêu cầu công chức trên các cấp phải tự học tập và hiểu rõ tinh thần Trung ương. Ví dụ có văn kiện có tên là Văn phòng Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc đã phát đi thông báo yêu cầu nghiêm túc học tập và thực hiện tinh thần bài phát biểu quan trọng của Tổng Bí thư Tập Cận Bình trong buổi kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc. Trên văn kiện như vậy sẽ không viết ra quy định rõ ràng mà ông Tập Cận Bình muốn làm, chỉ có viết rằng
Các ủy ban đảng trên các cấp phải tuân thủ sự sắp xếp và yêu cầu thống nhất của Đảng Trung ương kết hợp với tình hình cụ thể của địa phương và đơn vị, đưa ra sự sắp xếp đặc biệt, đề ra yêu cầu cụ thể tập trung vào thực hiện tốt và đẩy mạnh tình hình chung trong Đảng và toàn xã hội để nhanh chóng lan rộng và thực hiện tinh thần quan trọng trong bài phát biểu của Tập Cận Bình. Ở trên là phiên dịch của ChatGPT, mình không biết phiên dịch, mình cũng không biết trên cụ thể yêu cầu của Tập Cận Bình là gì. Nếu mình làm công chức của Trung Quốc, chắc là không đủ tư cách. Nhưng mà những công chức Trung Quốc sẽ biết họ có được huấn luyện chuyên môn, họ có thể suy nghĩ theo tác án mà Trung ương đưa ra, sau đó chấp hành chính sách mà phù hợp với tinh thần Trung ương. Đó chính là tại sao Trung Quốc có thể giảm bớt chi phí hành chính, Trung ương có thể đưa ra hướng dẫn rất chung chung, chỉ nói ra phương hướng đại khái thôi, và công chức trên các cấp phải tự giải nghĩa và tự phán đoán, cho nên chính phủ có thể chỉ sử dụng ý thức hệ để chỉ huy toàn bộ máy nhà nước, không cần đưa ra chỉ thị cụ thể cho từng đơn vị. Cách làm như vậy chắc chắn là không tốt cho cuộc hiện đại hóa. Thưa quý vị, cuộc hiện đại hóa có nghĩa là chuyển đổi quan hệ truyền thống thành quan hệ giao dịch, cho nên người ta cần một hệ thống pháp luật là có thể làm rõ trách nhiệm và quyền lợi của song phương, và cuộc xây dựng pháp luật đó hình như là một công tác xếp cạnh. Tầng thấp nhất là những nguyên tắc cơ sở nhất, và dựa trên những nguyên tắc cơ sở, từ dưới lên trên xây dựng các loại pháp luật. Càng lên trên thì pháp luật càng tỉ mỉ và càng cụ thể, và cũng sẽ được quy phạm bởi những pháp luật ở dưới hơn. Đó phải trải qua một quá trình rất dài và phải nghiên cứu rất kỹ càng. Tại vì nếu pháp luật ở trên là có xung đột với pháp luật ở dưới thì sẽ tạo nên mâu thuẫn và làm người ta không biết nên chấp hành như thế nào. Tức là pháp luật mới không thể có xung đột với pháp luật cũ, có xung đột thì phải xóa bỏ pháp luật cũ. Cách làm Trung Quốc không phải là từ dưới lên trên xây dựng một bộ pháp luật tỉ mỉ, mà là Trung ương đưa ra chỉ thị chung chung và yêu cầu các công chức tự giải nghĩa và tự phán đoán, tự đưa ra quy định. Cho nên có nhiều khi các quy định của Trung Quốc sẽ có xung đột với nhau, tại vì sự giải nghĩa của mỗi người không nhất định là giống nhau. Cho nên đôi khi công chức sẽ yêu cầu luật sư từng trích dẫn pháp luật chỉ cần phối hợp yêu cầu của nhân viên công tác thì được rồi. Chấp hành pháp luật, chấp hành thế như vậy thì làm sao mà có thể làm người có niềm tin. Không có niềm tin thì làm sao mà có thể làm rõ trách nhiệm và quyền lợi của song phương, làm sao mà có thể hiện đại hóa. Đó chính là ảnh hưởng tiêu cực của văn hóa khoa học. Người ta xây dựng quy định là vì muốn thiết lập tiêu chuẩn, mình phải làm theo tiêu chuẩn, người khác cũng phải làm theo tiêu chuẩn. Đó là một sự việc rất quan trọng. Nhưng đối với người Trung Quốc, xây dựng quy định hình như là làm bài thi thôi. Quan trọng là Trung ương có đưa ra định rằng tiêu chuẩn hay không. Nếu có thì làm theo để giải nhá thì được rồi. Nếu không thì làm Trung ương không đòi hỏi chịu trách nhiệm thì được rồi. Giống như tình hình là khi làm bài thi có lấy được điểm thì được rồi. Còn tác án là phù hợp với thực tế hay không, đó là không quan trọng. Đó chỉ là một bài thi thôi. Hình như đó sẽ không có quan hệ với hiện thực. Đó chính là thái độ không nghiêm túc của người Trung Quốc mà được Đỗ Tấn nêu ra. Tại vì thế giới tinh thần của người Trung Quốc là có thể hoàn toàn phân chia với hành động. Cho nên có khán giả hỏi mình, tại sao có nhiều người Trung Quốc luôn luôn kêu gọi yêu nước nhưng cuối cùng di dân đến nước khác? Họ không biết đối với người Trung Quốc, trong thế giới tinh thần của họ là có thể rất yêu nước, nhưng trong hiện thực họ vẫn có thể có hành động trái ngược. Đối với người ta, khi thế giới tinh thần và hành động không nhất quán thì sẽ cảm thấy khó chịu, cảm thấy mình không thể thực hiện bản thân mình, cảm thấy mình bị ràng buộc về thế giới bên ngoài. Nhưng đối với người Trung Quốc thì sẽ không cảm thấy như vậy. Cái mà đang làm họ sẽ đi làm, cái mà họ muốn nghĩ họ cũng sẽ nghĩ tiếp. Có lẽ trong tương lai ông Tập Cận Bình sẽ chịu khổ vì tính tình kỳ lạ này của người Trung Quốc. Có lẽ ông Tập Cận Bình tin rằng mình đang thực hiện sự phục hưng vĩ đại của Trung Hoa dân tộc. Ít nhất theo quan sát của mình, ông Tập Cận Bình không chỉ là biểu diễn thôi, ông ấy thực sự đang chuẩn bị động viên toàn xã hội. Nhưng có lẽ là cuối cùng ông Tập sẽ phát hiện những người Trung Quốc luôn luôn kêu gọi thu hồi Đài Loan, nhưng đến khi sẽ có chiến tranh xảy ra, họ sẽ chuyển sang khuyên nhủ mỗi người yêu hòa bình. Có lẽ khi đó ông Tập sẽ nói, mày muốn thu hồi Đài Loan thì sao mà bây giờ không đóng góp sức lực? Tôi nghĩ kêu gọi thu hồi Đài Loan chỉ là một tác án tiêu chuẩn thôi. Tôi chỉ là nói theo thôi.